Giờ em yêu nó vì nó đẹp hơn anh. Vẻ bề ngoài quan trọng đến thế à? Vẻ bề ngoài quan trọng thế nào? Dù ngày mai bão giông ngập trời, dù em đã yêu ai mất rồi, thì anh vẫn đứng đây như xưa và chờ em tới. Tiếc nuối của một tóa đôi mười đã xa.